Xin chào quý anh chị và các bạn. Hôm nay Khanh lại giới thiệu cho mình một chiếc xe cỡ nhỏ, SUV cỡ nhỏ để mình có thể đi trong đô thị. Đây là một cái phân khúc của xe nhỏ hơn XC60, đó là XC40. Chiều dài, chiều rộng của chiếc xe này như thế nào thì Khanh xin phép chia sẻ là nếu quý anh chị đang quan tâm đến một chiếc xe cỡ Toyota Cross, Mazda CX-3 hoặc là cao cấp hơn, đó là những chiếc xe BMW X2, X3, rồi Audi Q2, thì đây là một cái gợi ý để cho mình mang một cái hơi hướng khác, một cái phong cách khác hoàn toàn, một phong cách R-Design để mang lại tính trẻ trung và thể thao hơn. Với các màu sắc quý anh chị có thể coi trên màn hình giúp dùm Khanh. Các màu mình có thể lựa chọn và các màu của đại lý bán bằng giá nhau hết. Xe được nhập khẩu nguyên chiếc tại Malaysia. Về giá bán, quý anh chị theo dõi tại thời điểm Khanh đang chiếu video thì có thể mình tham khảo trên màn hình giúp dùm Khanh. Những thời điểm khác có giá bán nó sẽ thay đổi theo tỷ giá đô, cũng giống như option tùy theo thời điểm nhập về. Thì quý anh chị vui lòng liên hệ với số điện thoại của Khanh 0788 555 444. Mình sẽ cập nhật cái thời điểm nhận xe, nó có cái giá bán, giải đáp các chương trình vay cũng giống như chương trình nhận xe như thế nào, thời gian nhận xe thì nhờ quý anh chị liên hệ trực tiếp số điện thoại của Khanh để Khanh sẽ giải đáp cụ thể cho mình được rõ hơn các thông tin liên quan. Các xe Volvo bên Khanh bán ra là đại lý chính hãng sẽ được bảo hành 3 năm không giới hạn km. Và hiện tại Volvo sẽ miễn phí cho quý anh chị trong vòng 3 năm, không tốn tiền bảo dưỡng, có nghĩa là 3 năm quý anh chị chạy thì sẽ không tốn bất kỳ chi phí nào về việc bảo dưỡng của chiếc xe. Và xe Volvo thì 10.000 cây mới đi bảo dưỡng một lần. Quý anh chị yên tâm về cái việc thời gian sử dụng của mình nha. Rồi bây giờ đi vào chi tiết cái chiếc Volvo XC40 có gì hay, mời quý anh chị theo dõi trong video cùng Khanh nha. Đầu tiên về phần cụm đèn, vẫn mang phong cách búa tho của tất cả các xe Volvo hiện tại. Đây, vẫn mang phong cách búa tho. Về phần đầu xe sẽ có những cái cảm biến để cho quý anh chị có thể cân chỉnh mình ve ra, ve vào dễ dàng hơn. Và một cái chia sẻ nữa cho quý anh chị, đó là xe có chức năng hỗ trợ cho quý anh chị đổ xe vuông góc, đổ xe song song một cách hoàn toàn tự động. Volvo XC40 có. Thì quý anh chị mua xe về, nếu mà mình tay lái mình chưa có tự tin thì hệ thống này sẽ tự động đánh lái cho quý anh chị. Mình chỉ cần nhịp chân phanh cũng giống như đẩy cần số, mọi cái việc đánh lái cân chỉnh để vào trong cái chỗ đậu hoàn toàn một cách tự động, xe sẽ làm việc đó cho quý anh chị. Ngoài ra hệ thống an toàn trên xe còn có là ga tự động thích ứng, giúp cho quý anh chị có thể giữ khoảng cách so với xe phía trước khi quý anh chị chạy đường dài, cũng giống như quý anh chị lo lắng cái việc xe phía trước phanh, nhiều khi mình sơ ý mình phanh không kịp thì giúp cho anh chị lái chiếc xe ở đường cao tốc dễ dàng hơn rất là nhiều. Cũng giống như là một cái đường mà nội đô mà cứ cho tốc độ 50, 40 đều hoài. Đó là những cái tính năng rất là hay, hữu ích trên chiếc xe. Đi đến bên hông, Khanh muốn giới thiệu với cả nhà mình, đây là bộ mâm 19 inch 235/50 R19. Tuy cái chiếc xe này nhỏ nhưng nó có bộ mâm rất là to. Và cái bộ mâm này nếu quý anh chị chạy trong cái xe nó thể thao cực kỳ nhưng vẫn êm, không bị ồn xe nha. Những cái chia sẻ về phần gương hậu của xe Volvo thì Khanh làm rất là nhiều. Gương hậu của xe, nếu quý anh chị nhìn thấy cái gương hậu màu đen nó khác màu với thân xe, đây là một phong cách R-Design. Và các tính năng an toàn trên gương hậu vẫn có là cảnh báo điểm mù nè, sấy gương nè, và tự động làm tối mặt gương nếu có ánh sáng chiếu vào, giúp cho mình lái xe an toàn hơn rất là nhiều vào ban đêm. Ngoài ra cái gương hậu của xe cũng có kết hợp với hệ thống 360 độ, giúp cho mình ve ra, ve vào dễ dàng hơn. Như nhiều video trước Khanh đã giới thiệu, tất cả các xe Volvo đều mở cửa bằng cảm ứng. Khi đi ra ngoài, lọc lại. Khi đi vào trong, tự động mở ra. Và 4 tay nắm cửa đều có tính năng này, giúp cho quý anh chị có thể dễ dàng mở cửa sau hay là lóc cửa trước. Mình đứng ở vị trí nào cũng có thể làm được mà không cần phải móc cái chiếc chìa khóa này ra. Và quý anh chị có thể lên kính, hạ kính từ xa bằng cái chiếc remote của mình. Đây, Khanh sẽ hạ kính cho mình, đè giữ cái nút mở khóa
đến khi nào 4 cánh kiến cửa của quý anh chị hạ xuống. Và cũng giống như các xe Volvo cao hơn, tuy đây là em út trong nhà nhưng nó vẫn mang đặc tính của những cái chiếc xe Volvo, đó là hạ kính xuống thì hệ thống máy lạnh nó cũng tự động kích hoạt luôn. Như vậy cái chiếc xe của quý anh chị sẽ nhanh chóng được giải nhiệt so với lại những cái hãng xe khác mà chỉ hạ kính xuống thôi. Đó là một tính năng rất là hay trên những chiếc xe Volvo. Còn quý anh chị muốn lên kính thì quý anh chị có thể bấm trên remote của mình bằng nút lóc cửa đè giữ, hoặc sẵn mình đứng ngay cửa mình có thể bấm nút lóc cửa. Nút này cảm ứng nha, thì tự động kiến nó cũng chạy lên, rất là tiện. Đó là những cái mà quý anh chị thường hay sử dụng hàng ngày. Rồi bây giờ Khanh mời quý anh chị đi ra đến phần sau. Đối với phần sau của xe Volvo, quý anh chị sẽ thấy là một phong cách rất là giống nhau của các xe từ XC40, XC60, XC90. Phong cách đèn rất là giống nhau. Camera 360 độ thì nó sẽ có bao gồm luôn cả camera phía sau. Rồi xe của mình cũng có cảm biến. Đây, các cảm biến để giúp cho cái việc ra vào xe bằng hệ thống tự động, hoặc là quý anh chị có thể tự ve ra vào xe một cách dễ dàng. Và những cảm biến này nó sẽ giúp cho mình kiểm soát các chiếc xe tốt hơn so với những cái vật cản nha. Tất cả các xe Volvo đều sử dụng cốp điện. Mình có thể đá cốp rất là nhẹ nhàng. Hai tay hai túi đồ, mình đi siêu thị chỉ việc bỏ vào thôi. Đây là một chiếc xe nhỏ gọn, gầm cao để đi trong đô thị. Điểm mạnh của chiếc xe này là gì? Gầm cao và quý anh chị có một cái bán kính xoay vòng cực kỳ nhỏ. Cái chiếc xe này quý anh chị có thể cua hết một vòng đường với một vòng đánh lái, cực kỳ nhỏ luôn. Độ nhỏ như thế nào thì mời quý anh chị ghé showroom Khanh và quý anh chị sẽ cùng lái chiếc xe này và mình sẽ thử trải nghiệm xoay một vòng coi hết cái con đường của mình đi không ạ. Hoặc là Khanh sẽ đến nhà và đến cái khu của mình thường hay sử dụng, thường hay sinh sống để trải nghiệm thử cái cung đường mình sử dụng hàng ngày. Đối với hàng ghế sau của xe Volvo XC40, tuy nó không to giống như XC60 được, nhưng nó vẫn cho mình một cái không gian rộng rãi để quý anh chị có thể sử dụng hàng ngày. Tay tựa đây có đầy đủ cho mình. Rồi cửa gió hàng ghế sau có đầy đủ cho mình luôn. Một cái điểm hay trên xe Volvo đó là rất nhiều tiện ích của chiếc XC40 này để phục vụ cho quý anh chị sử dụng hàng ngày trong đô thị. Đây là một tiện ích nhỏ. Rồi ngay cái tay nắm cửa của quý anh chị. Đây. Tay nắm cửa của quý anh chị có rất là nhiều hộc để đồ nè. Rồi ở ngay cái vị trí chỗ ngồi của mình cũng có chỗ để đồ, mình có thể để chai nước hoặc là mình để điện thoại vào đây. Rất là tiện. Và hệ thống loa của xe là Harman Kardon. Quý anh chị cũng có thể có nhiều cái trải nghiệm về âm thanh hay trên cái chiếc xe này. Rồi cửa sổ trời toàn cảnh kéo từ trước ra sau. Mình có thể là buổi chiều mình kéo cái rèm ra thì ngồi sẽ thoải mái hơn rất là nhiều. Khi vào nội thất của chiếc Volvo XC40 cũng mang đầy đủ những cái tiện ích để cho quý anh chị. Đầu tiên là an toàn, cái thứ hai tiện dụng trong quá trình sử dụng. Đây là vị trí ga tự động Cruise Control để cho quý anh chị có thể bám đuôi xe phía trước chỉ bằng một phím bấm. Rồi về cụm màn hình trung tâm của mình, nó rất là trực quan là tất cả bằng LCD hết. Quý anh chị có thể nhìn thấy rất là rõ ràng. Ngoài ra nó còn có kết hợp thêm hệ thống quét biển báo để giúp cho mình có những cái gợi ý khi chạy trên đường, mình sẽ không bị vi phạm luật giao thông, đúng không ạ? Rồi hệ thống loa Harman Kardon. Đây, hệ thống loa Harman Kardon đã giúp cho mình có thể là giải trí về âm thanh tốt hơn rất là nhiều. Về nhớ ghế, xe mình sẽ có hai vị trí nhớ ghế của tài xế. Ghế sẽ là ghế chỉnh điện và có phòng lưng ghế. Về các tiện ích ở đèn thì mình sẽ có là hệ thống đèn tự động. Mình chỉ cần để auto vào tối tự động bật, ra sáng tự động tắt. Và nó có thêm tự động thích ứng. Đây, tự động thích ứng nha. Đối với cái chế độ tự động thích ứng thì quý anh chị khi mà chạy ban đêm gặp xe đối diện thì cái đèn của mình sẽ tự động cụp xuống, giúp cho người đối diện không bị chói mắt. Và khi đường phía trước trống thì xe sẽ tự động là tăng cái độ cao của ánh sáng để giúp cho mình quan sát đường rộng hơn, an toàn hơn
mà mình sẽ không bị gọi là mất kiểm soát về ban đêm. Rồi cụm bên phải của mình sẽ là cần gạt mưa, nhưng cần gạt mưa này nó là cảm biến tự động luôn, và mặc nhiên trên chiếc xe nó đã có chế độ tự động rồi. Đó là những cái mà Khanh muốn giới thiệu ở ngay phần vô lăng để giúp cho mình có nhiều cái trải nghiệm hay. Rồi đến với cái màn hình trung tâm, thì đối với màn hình trung tâm cái Volvo của mình sẽ có những cái tính năng là Android Auto và Apple CarPlay. Thì đối với quý khách hàng mua xe của Khanh, hệ thống Android Auto và Apple CarPlay thì mình có thể là sử dụng là YouTube khi chạy xe. Đây, Khanh chia sẻ với nhà mình. Đây là một món quà tặng nho nhỏ của Khanh dành cho tất cả quý anh chị mua xe ủng hộ Khanh. Về góc độ an toàn thì Khanh khuyên mình trong quá trình lái xe thì mình đừng có tập trung vào cái màn hình này nha, chỉ để cho những người xung quanh là sử dụng thôi. Rồi, cái xe của mình khi mà về chế độ số ge, đây, về chế độ số ge thì nó sẽ có hệ thống camera 360 độ để kích hoạt. Thì những cái an toàn trên cái chế độ ge, đây, nó sẽ có là đây, cái phần mà đường vạch để giúp cho quý anh chị có thể kiểm soát cái chiếc xe mình tốt hơn, kiểm soát hướng ge, hướng vào. Thì bây giờ Khanh sẽ xoay vô lăng nè. Đó, cái xe của mình nó sẽ xoay theo. Đó, quý anh chị biết được là bánh xe nằm vị trí nào để mình không phải tắt máy mà bánh xe nó xéo mẹo, đúng không ạ? Rồi ngoài ra thì nó sẽ có chủ động cho quý anh chị là hệ thống là các cảm biến nè. Mình không thích tít thì mình tắt nó đi, nhưng góc độ của Khanh thì khuyên mình nên để mình có thể là kiểm soát cái vật cản tốt hơn khi mà mình không kịp quan sát. Hệ thống CTA là hệ thống giúp cho quý anh chị khi mà gặp vật cản mà mình vô tình không quan sát, xe sẽ tự động phanh. Nhưng đối với cái việc mà lái xe hàng ngày thì nếu mà quý anh chị lái rành rồi, mình chủ động được cái việc quan sát rồi, thì nếu mà mình không thích cái việc mà tự động phanh của chiếc xe thì mình có thể tắt đi bằng cách là nhấn vào. Đó, nó tối đi thì nó sẽ tắt. Đó. Rồi hệ thống Park In, Park Out. Park In có nghĩa là hệ thống giúp cho quý anh chị có thể tự động đổ song song và đổ vuông góc. Cái này xe sẽ làm việc hoàn toàn tự động, đổ song song và đổ vuông góc nha. Rồi mình không thích thì mình bấm cancel nó đi. Park Out là để mình đi ra. Đó là những cái bổ trợ cho người lái, người sử dụng vận hành cái chiếc xe này tốt hơn rất là nhiều. Đây mình bấm Home về. Rồi bên đây thì mình sẽ có là hệ thống giữ làn đường nè. Đó, hệ thống Start Stop nè. Nếu quý anh chị không thích Start Stop, tắt nó đi. Hoàn toàn có thể tắt được chủ động nha. Rồi cảnh báo điểm mù có đầy đủ nè. Road Traffic nè, quý anh chị có thể là tự động tắt mở cái Road Traffic của mình để giúp cho chiếc xe của mình nó vận hành tốt hơn. Rồi hệ thống camera giống như Khanh chia sẻ là mình có thể coi từng cái camera nè, bên trái hoặc là bên phải. Đây, bên trái bên phải nè, phía trước nè. Rất là dễ dàng đúng không ạ? Rồi ở phía dưới đây đó, giống như Khanh nói là hệ thống đổ xe tự động nè. Park In, Park Out này nó sẽ tự động đánh lái luôn cho mình luôn. Hệ thống Reduce Guard có nghĩa là hệ thống này sẽ cảnh báo những cái vật thể còn trong xe khi quý anh chị đóng cửa. Khanh ví dụ là chó mèo nè, hoặc là quý anh chị để quên đồ trên xe, hoặc là quý anh chị là có người ngủ trên xe mà mình vô tình mình khóa cửa lại. Đó là những cái mà cái hệ thống này có thể giúp cho quý anh chị. Đây là một cái hệ thống rất là hay, là với cái vận hành của hệ thống này thì nó sẽ tự động phanh hoặc là tự động đánh lái trong những trường hợp khẩn cấp. Đối với việc quý anh chị lái nhanh mà gặp một cái tình huống bất ngờ mà hai bên gương hậu của quý anh chị là trống, thì xe nó sẽ hỗ trợ cho quý anh chị tự động đánh lái để tránh cái vật cản phía trước. Nhưng trong trường hợp không thể đánh lái được, có vật cản hai bên, xe không thể đánh lái được, thì nó sẽ hỗ trợ cho quý anh chị phanh để giảm thiểu những cái thiệt hại. Đây là một hệ thống cực kỳ hay, cực kỳ an toàn luôn. Rồi, đó là sơ sơ về những cái chức năng có trên chiếc XC40, tuy nhỏ nhưng có vỏ của nhà Volvo. Về phía dưới thì chúng ta sẽ có một chiếc sạc không dây. Đó, quý anh chị có thể bỏ
cái chiếc điện thoại mình vào thì nó sẽ tự động sạc không dây thôi. Cần số là cần số điện tử rồi. Rồi mình chỉ cần gạt 2 lần xuống là nó sẽ qua D chạy, gạt 2 lần lên là nó sẽ qua R. Và đối với cần số điện tử, đây đang có chế độ số nha, R. Nè, camera nó kích hoạt nè. Cần số R nè. Bây giờ Khanh vô tình mở cửa ra. Bây giờ Khanh mở cửa ra nha. Thì cần số tự động về P luôn. Đây, quý anh chị thấy không ạ? Nó tự động kéo P về P và nó kéo phanh tay lên. Để cho mình có thể là vận hành cái chiếc xe an toàn hơn rất là nhiều. Mở dây đai an toàn ra tự động về P, giúp cho quý anh chị không cần phải suy nghĩ là cái cần số của mình khi mà về P hoặc là mình chưa về thì có tắt máy được hay không. Trên đây Khanh đã giới thiệu xong cái chiếc xe Volvo XC40. Mong rằng cái video của Khanh sẽ giúp cho mình có nhiều sự lựa chọn mới mẻ về một chiếc xe đến xuất xứ từ châu Âu nhưng có chi phí bảo dưỡng bằng không. Giúp cho quý anh chị sử dụng nâng cấp từ những cái dòng xe châu Á lên dòng xe châu Âu mà không phải lo lắng về cái việc chi phí bảo dưỡng. Những cái video của Khanh chia sẻ, nếu nhà mình cảm thấy hữu ích, đừng quên cho Khanh xin một nút đăng ký, một dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất. Hỏi về chương trình mua xe, quý anh chị đừng ngần ngại bóc ngay số điện thoại 0788 555 444. Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp thông tin liên quan đến các xe Volvo để cho quý anh chị hiểu rõ hơn. Không phải gọi điện là mua, quý anh chị đừng ngần ngại nha. Mình có thể trao đổi về kiến thức cũng giống như là chia sẻ về những thắc mắc của những chiếc xe Volvo để mình hiểu hơn về dòng xe Volvo. Bởi vì Volvo cũng mới vào thị trường trong thời gian gần đây thôi, chứ không phải là lâu giống như là Toyota hay là BMW hay là Mercedes. Cảm ơn quý anh chị luôn theo dõi các video của Khanh. Xin chào và xin hẹn gặp lại. Bye bye.